ngày hôm nay thì Đông Quân được thể hiện một ca khúc của nhạc sĩ Mạc Thế Nhân, được sáng tác vào năm 1958. Ca khúc được mang tên Cho Vừa Lòng Em. Ngày hôm nay Đông Quân rất là hạnh phúc khi được thể hiện ca khúc của nhạc sĩ. Trong ca khúc có một câu là: tôi thề tôi chẳng yêu ai vì người ta cứ phụ tôi hoài. Thôi đừng có thề mà. Bản thân Đông Quân nghĩ rằng trong cuộc sống thì chúng ta hãy yêu đi, hãy tin tưởng vào một ngày mai tươi sáng nha quý vị. Và bây giờ thì quý vị hãy đến với những giai điệu nhẹ nhàng, ngọt ngào trong ca khúc của nhạc sĩ Mạc Thế Nhân, ca khúc được mang tên Cho Vừa Lòng Em.